Đây là tàu USS John F. Kennedy, chiếc thứ hai thuộc lớp tàu sân bay Gerald R. Ford và cũng là tàu sân bay mới nhất của Hải quân Hoa Kỳ tính đến thời điểm hiện tại. Nhắc đến tàu Kennedy, những thông tin mà mọi người thường nghe thấy nhiều nhất có lẽ là về các vụ trì hoãn, sự cố kỹ thuật và chậm tiến độ liên miên. Tuy nhiên, sau một quá trình thi công kéo dài, con tàu này cuối cùng đã rời xưởng đóng tàu Newport News vào ngày 28 tháng 1 năm 2026 để bắt đầu chuyến thử nghiệm trên biển Sea Trials đầu tiên. Chuyến hải hành này kéo dài 1 tuần và tàu đã cập bến trở lại vào ngày 4 tháng 2. Trong tuần vừa qua, tôi đã có cơ hội đồng hành cùng các đồng nghiệp đóng tàu và các thủy thủ trên chiếc tàu sân bay mới nhất của quốc gia chúng ta, tàu John F. Kennedy CVN-79 ngoài khơi Đại Tây Dương. Chúng tôi đã tiến hành kiểm tra toàn diện mọi giới hạn vận hành của con tàu và tôi rất vui mừng được thông báo rằng các đợt thử nghiệm trên biển Sea Trials đã thành công tốt đẹp. Theo kế hoạch, nếu công tác thử nghiệm tiếp theo diễn ra suôn sẻ, tàu Kennedy sẽ được bàn giao cho Hải quân Hoa Kỳ vào tháng 3 năm 2027 để thay thế cho tàu sân bay Nimitz đã phục vụ suốt 50 năm qua. Nó cũng sẽ trở thành tàu sân bay sử dụng hệ thống phóng điện từ đầu tiên của Hải quân Mỹ được trang bị tiêm kích thế hệ thứ 5. Vậy tàu Kennedy và tàu Ford có những điểm gì khác biệt? Và liệu nó có phải trải qua những năm tháng gian nan như tàu Ford đã từng hay không? Chào mừng quý vị đến với Beam & Mer Military, chuyên mục tiêu điểm đánh giá khí tải quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn về tàu sân bay John F. Kennedy. Con tàu được mong đợi bấy lâu nay cuối cùng cũng đã xuất hiện. Nhắc đến tàu Kennedy, quá trình đóng con tàu này có thể nói là cực kỳ dài và gian truân. Ngay từ năm 2009, Hải quân Hoa Kỳ đã khởi động hợp đồng thiết kế sơ bộ cho tàu Kennedy. Đến năm 2011, những tấm thép đầu tiên được cắt, đánh dấu sự khởi công chính thức của con tàu. Sau 8 năm thi công, vào cuối năm 2019, chiếc tàu sân bay này đã được hạ thủy. Tại buổi lễ, bà Caroline Kennedy, con gái của cố Tổng thống Kennedy, đã thực hiện nghi thức đập chai sâm panh truyền thống, chính thức hoàn tất lễ đặt tên cho con tàu. Tôi đặt tên cho con tàu này là tàu của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ John F. Kennedy. Nguyện xin Thiên Chúa ban phước lành cho con tàu cùng tất cả những ai sẽ ra khơi trên con tàu này. Theo kế hoạch lúc bấy giờ, tàu Kennedy dự kiến sẽ hoàn thành vào khoảng năm 2022. Tuy nhiên, tiến độ thực tế đã trải qua nhiều lần điều chỉnh. Ban đầu, Hải quân Hoa Kỳ dự định áp dụng phương thức bàn giao 2 giai đoạn, tức là trước năm 2022 sẽ bàn giao một tàu sân bay chưa có đầy đủ khả năng tác chiến, sau đó mới dành thêm vài năm để lắp đặt radar mới và hoàn thiện khả năng cất hạ cánh cho tiêm kích F-35. Thế nhưng, Quốc hội Mỹ đã kịch liệt phản đối điều này. Họ không thể chấp nhận thêm một chiếc tàu sân bay nào mà không thể phóng được máy bay F-35. Do đó, trong đạo luật ủy quyền quốc phòng năm 2019, họ đã yêu cầu rõ ràng rằng tàu Kennedy khi được bàn giao phải sở hữu khả năng vận hành tiêm kích F-35C. Quyết định này đã kéo dài thời điểm bàn giao tàu Kennedy sang năm 2024. Song trong khoảng thời gian này, quá trình hiệu chỉnh hệ thống chặn hạ cánh tiên tiến AAG và thang nâng vũ khí tiên tiến AWE trên tàu đã kéo dài vượt quá dự kiến, tiếp tục đẩy lùi thời hạn bàn giao sang tháng 3 năm 2027. Tuy nhiên, ngay cả khi có thể bàn giao đúng hạn vào năm 2027, tàu Kennedy vẫn sẽ trở thành tàu sân bay có chu kỳ dự án dài nhất và tốn nhiều thời gian thi công nhất trong lịch sử Hải quân Hoa Kỳ. Đến đây, có lẽ sẽ có anh em thắc mắc rằng tàu Kennedy chế tạo lâu như vậy, chắc chắn các hệ thống đều đã được hiệu chỉnh xong xuôi rồi nhỉ? Liệu nó có thể hình thành sức mạnh chiến đấu ngay khi vừa biên chế, ít nhất là không gặp phải lỗi liên miên như tàu Ford hay không? Vậy thì ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng nói về một vài yếu tố then chốt ảnh hưởng đến sức mạnh chiến đấu của tàu Kennedy. Vừa rồi, chúng ta đã nói về khả năng thích ứng tác chiến tuyệt vời của tàu Kennedy trong mọi điều kiện môi trường biển. Nhắc đến thích ứng, tôi lại nghĩ ngay đến một món trang bị cá nhân cực kỳ quan trọng mà anh em ta sử dụng hàng ngày, đó chính là đôi mắt. Cũng giống như các cảm biến trên tàu sân bay phải đối mặt với đủ loại nhiễu động, đôi mắt của chúng ta khi di chuyển từ trong nhà ra ngoài trời nắng gắt
cũng phải chịu đựng sự thay đổi ánh sáng cực mạnh và tia UV độc hại. Thay vì phải lình kỉnh mang theo 2-3 loại kính mát, kính cận khác nhau, tại sao chúng ta không trang bị cho mình một giải pháp tất cả trong một với công nghệ quang học tiên tiến? Tốc độ chuyển đổi màu rất nhanh và mượt mà, cảm giác như đôi mắt được bảo vệ tự động vậy. Đây thực sự là một nâng cấp đáng giá cho cửa sổ tâm hồn, đặc biệt với những anh em hay phải di chuyển nhiều. Nếu anh em muốn trải nghiệm công nghệ bảo vệ mắt tiện lợi này, hãy tham khảo ngay đường link tôi để dưới phần mô tả nhé. Còn bây giờ, chúng ta hãy quay trở lại với con quái vật biển khơi USS John F. Kennedy và những vũ khí răn đe của nó. Được rồi, giờ chúng ta hãy quay lại chủ đề chính. Là chiếc thứ hai thuộc lớp Ford, tư duy thiết kế, kích thước thân tàu, cũng như các loại vũ khí trang bị và hệ thống điện tử trên tàu Kennedy về cơ bản là tương đồng với tàu Ford. Tất nhiên, đây chính là nhịp độ đóng tàu sân bay quen thuộc của người Mỹ. Giống như các lớp Nimitz hay Kitty Hawk trước đây, các tàu cùng lớp thường kế thừa nguyên mẫu thiết kế của chiếc đầu tiên và không có sự khác biệt bản chất về cấu trúc khung thân. Tuy nhiên, về mặt định vị, tàu Ford CVN-78 với tư cách là chiếc dẫn đầu trong loạt 10 tàu sân bay lớp Ford đã phải gánh vác một khối lượng khổng lồ các nhiệm vụ thử nghiệm công nghệ và vận hành thử hệ thống mới. Đây cũng chính là lý do trọng yếu khiến tàu Ford liên tục gặp sự cố và hỏng hóc trong giai đoạn đầu biên chế. Thực tế, đó là hậu quả của việc nhồi nhét quá nhiều công nghệ mới cùng lúc, một bước tiến quá dài dẫn đến những khó khăn không lường trước. Những công nghệ mới này bao gồm hệ thống phóng điện tử EMALS, hệ thống chặn hạ cánh tiên tiến AAG, thang nâng vũ khí tiên tiến AWE và hệ thống radar mảng pha quét điện tử chủ động băng kép DBR, vân vân. Nói riêng về radar, hệ thống trên tàu Ford mang tên DBR, Dual Band Radar. Hệ thống này là sự kết hợp giữa radar đa năng băng tần X ANSPI-3 và radar tìm kiếm thể tích băng tần S ANSPI-4. Cả hai radar này được tích hợp để vận hành giữa một hệ thống duy nhất, được điều khiển bởi một bộ xử lý tín hiệu và quản lý tài nguyên chung. Thiết kế tích hợp này mang lại nhiều ưu thế vượt trội. Ví dụ, radar băng tần X rất mạnh trong việc tác chiến ở độ cao thấp, phạm vi ngắn và điều khiển hỏa lực chính xác. Radar băng tần X có thế mạnh trong việc tìm kiếm tầm cao và tầm xa trên diện rộng. Việc kết hợp cả hai loại radar này giúp chiến hạm sở hữu đồng thời khả năng phát hiện nhạy bén các mục tiêu bay sát mặt biển, sea skimming, và khả năng cảnh giới, giám sát các mục tiêu trên cao ở khoảng cách xa. Hơn nữa, cả hai radar đều được điều hành bởi cùng một hệ thống chỉ huy, cho phép chuyển đổi nhanh chóng sang băng tần còn lại để tiếp tục theo dõi mục tiêu nếu một băng tần bị nhiễu điện tử. Ngoài ra, hệ thống DBR còn sở hữu nhiều ưu điểm khác như phát hiện đa mục tiêu và phản ứng nhanh. Với tư cách là chiếc đầu tiên của lớp, tàu Ford đã được trang bị hoàn chỉnh hệ thống DBR theo đúng kế hoạch. Hải quân Mỹ từng kỳ vọng nó sẽ trở thành cơ quan đầu não trong hệ thống tác chiến của tàu sân bay, giúp nâng cao đáng kể khả năng tự vệ và phòng không. Thế nhưng, đó chỉ là kịch bản lý tưởng. Thực tế là sau khi biên chế, hệ thống radar DBR này đã gây ra không ít rắc rối cho Hải quân Hoa Kỳ. Theo báo cáo từ Cục Thử nghiệm và Đánh giá tác chiến DOTE, trong các đợt huấn luyện năm 2023, hệ thống DBR trên tàu Ford đã xuất hiện các lỗi chập chờn khi vận hành liên tục dưới cường độ cao, khiến độ tin cậy tổng thể bị sụt giảm. Đặc biệt là trong các cuộc diễn tập hạm đội, do tàu sân bay phải duy trì cảnh giới radar liên tục, việc vận hành với tần suất cao đã dẫn đến tình trạng lão hóa linh kiện và hiệu suất không ổn định, khó có thể đảm bảo hoạt động thông suốt trong thời gian dài. Điều tồi tệ hơn là hiện tại chỉ có duy nhất tàu Ford sử dụng hệ thống DBR, khiến việc cung ứng linh kiện dự phòng và bảo trì hậu cần trở thành một bài toán nan giải. Đó là chưa kể chi phí cho riêng bộ hệ thống này đã lên tới 500 triệu USD. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Hải quân Hoa Kỳ đã phải ngậm ngùi quyết định hủy bỏ việc sử dụng hệ thống DBR.
Do đó, hệ thống radar trên tàu Kennedy đã quay trở lại phương án truyền thống, lấy radar AN trên SPY-6 vận hành ở băng tần S làm chủ đạo, bổ trợ bởi radar AN trên SPQ-9B ở băng tần X. Xét về tổng thể, khả năng dò tìm tích hợp của bộ radar này chắc chắn không thể sánh ngang với hệ thống DBR. Tuy nhiên, Hải quân Mỹ cho rằng tư duy lắp đặt DBR cho tàu Ford ngay từ đầu đã là một sai lầm. Bởi lẽ, một gã khổng lồ như tàu sân bay không bao giờ ra khơi đơn độc. Xung quanh nó luôn có mạng lưới dày đặc các tàu khu trục và tàu hộ tống bảo vệ. Nhiệm vụ phòng không và đánh chặn tên lửa vốn dĩ thuộc về các tàu hộ tống này. Radar của tàu sân bay không cần quá phức tạp, chỉ cần đáp ứng tốt các nhu cầu thực dụng cơ bản là đủ. Chưa kể, các thiết bị radar mới này có tính thông dụng cao, bảo trì dễ dàng và tiết kiệm được tới 120 triệu USD mỗi bộ. Vì vậy, ngoại trừ chiếc Ford đầu tiên, các tàu sân bay lớp Ford còn lại đều sẽ áp dụng cấu hình radar giống như tàu Kennedy. Thế nhưng, ngoại trừ radar ra, các hệ thống then chốt khác trên tàu Kennedy vẫn được giữ nguyên so với tàu Ford. Điều này dẫn đến một câu hỏi, liệu các hệ thống này trên tàu Kennedy có đạt được yêu cầu thiết kế hay lại tiếp tục rơi vào vòng xoáy hiệu chỉnh kéo dài như tàu Ford? Hiện tại, các thông tin thử nghiệm về hệ thống phóng điện tử EMALS và hệ thống chặn hạ cánh AAG trên tàu Kennedy vẫn thuộc diện mật và chưa có số liệu công khai. Tuy nhiên, chúng ta có thể phân tích dữ liệu từ quá trình phục vụ của tàu Ford để thấy được sự thay đổi về tỷ lệ thành công của các hệ thống này, cũng như dự đoán khi nào chúng mới đạt được yêu cầu thiết kế. Trước hết, hãy nói về hệ thống quan trọng nhất nhưng cũng bị chỉ trích nhiều nhất, hệ thống phóng điện tử EMALS. Tàu Ford biên chế từ năm 2017, nhưng phải đến năm 2019 mới bắt đầu phóng máy bay trên quy mô lớn. Theo báo cáo từ DOTNE, Cục Thử nghiệm và Đánh giá tác chiến, vào năm 2019, cứ mỗi 200 lần phóng máy bay trên tàu Ford lại xảy ra một sự cố nghiêm trọng. Con số này cách rất xa mục tiêu thiết kế ban đầu là 4.166 lần. Đến năm 2020, hiệu suất thậm chí còn thấp hơn, chỉ đạt 181 lần phóng đã gặp một sự cố. Trong thời gian này, một vài trục trặc nghiêm trọng đã khiến hệ thống máy phóng phải ngừng hoạt động trong nhiều ngày. Sang năm 2021, độ tin cậy bắt đầu khởi sắc với tỷ lệ 272 lần phóng trên sự cố. Tới năm 2022, khi tàu Ford lần đầu triển khai viễn dương, hiệu suất phóng tăng lên mất 614 lần trên sự cố. Đặc biệt vào năm 2023, trong đợt triển khai tác chiến đầu tiên, tàu Ford đã thực hiện tổng cộng 8.725 lần phóng, con số này gần bằng tổng số lần phóng của 5 năm trước đó cộng lại. Tuy nhiên, về mặt hiệu suất, nó vẫn duy trì tương đương năm 2022, tức là trung bình cứ 600 lần phóng lại có một lỗi. Dù độ tin cậy chưa tăng vọt, nhưng Hải quân Hoa Kỳ cho rằng tỷ lệ khả dụng thực tế của hệ thống EMALS lúc này đã đạt 98%. Lý do là bởi hầu hết các sự cố đều là lỗi nhỏ, có thể khắc phục nhanh chóng, có những lỗi chỉ mất 30 giây để xử lý, giúp cải thiện rõ rệt trải nghiệm sử dụng. Hải quân Mỹ chưa đưa ra số liệu cụ thể cho năm 2024 và 2025, nhưng trong 2 năm qua, không có bất kỳ sự cố nghiêm trọng nào được ghi nhận. Hải quân dự báo độ tin cậy của máy phóng trên tàu Ford sẽ đạt mức 2.000 đến 3.000 lần trên sự cố vào năm 2027 và chính thức chạm tới mục tiêu thiết kế ban đầu vào năm 2029. Vậy nhìn lại tàu Kennedy thì sao? Mặc dù con tàu này vẫn kế thừa hệ thống phóng điện tử EMALS từ tàu Ford, nhưng trong quá trình sản xuất và lắp đặt, nó đã được tích hợp sẵn những thành tựu cải tiến trước đó. Ví dụ, tập đoàn General Atomics trước khi bàn giao thiết bị EMALS đã cài đặt các bản nâng cấp phần mềm và phần cứng mới nhất, đồng thời tiến hành các bài kiểm tra bổ sung về độ dung và độ bền cho các bộ phận quan trọng nhằm đảm bảo độ tin cậy cao hơn. Dự kiến khi tàu Kennedy chính thức biên chế, hiệu suất của hệ thống máy phóng ít nhất có thể duy trì được mức ổn định như tàu Ford hiện tại, nhưng vẫn còn một khoảng cách nhất định so với mục tiêu kỳ vọng ban đầu.
Nói cách khác, người Mỹ đã loay hoay với hệ thống phóng điện tử suốt mười mấy năm qua, đến mức chiếc tàu sân bay thứ hai sắp đi vào hoạt động mà vẫn chưa đạt được những yêu cầu thiết kế đề ra từ hơn một thập kỷ trước. Đây cũng là lý do tại sao Donald Trump lại trở thành anti-fan số 1 của hệ thống này. Trong chuyến thăm Nhật Bản vào tháng 7 năm 2025, ông đã thẳng thừng tuyên bố rằng sẽ ký một sắc lệnh hành pháp để ép buộc các tàu sân bay quay trở lại sử dụng máy phóng hơi nước truyền thống. Về máy phóng, cái nào tốt hơn, điện hay hơi nước? Họ thay đổi chỉ cốt để mà thay đổi thôi. Nói nghiêm túc nha, tôi đang đưa ra một mệnh lệnh đối với một dự án đã được quyết định. Khi chúng ta đóng các tàu sân bay, hệ thống máy phóng phải là hơi nước và thủy lực. Mặc dù ông Trump đặc biệt ủng hộ máy phóng hơi nước, nhưng việc hoán cải tàu Kennedy cũng như các tàu sân bay thế hệ sau quay trở lại công nghệ này là điều gần như bất khả thi. Tạm gác lại chuyện việc sửa đổi các hệ thống và thiết kế lại mạng lưới đường ống phức tạp đến mức nào. Vấn đề cốt lõi nằm ở chỗ, cấu trúc hạ tầng động lực của lớp Ford có sự khác biệt bản chất so với lớp Nimitz, vốn dùng máy phóng hơi nước. Trên các tàu lớp Nimitz sử dụng lò phản ứng A4W, luồng hơi nước nhiệt độ cao và áp suất cao tạo ra từ lò phản ứng sẽ được ưu tiên cung cấp cho hệ thống máy phóng trên boong, sau đó mới đến hệ thống truyền động đẩy tàu đi, và phần hơi nước cuối cùng mới được dùng để phát điện. Ngược lại, lò phản ứng A1B trên lớp Ford lại vận hành theo triết lý hoàn toàn khác. Nhiệm vụ duy nhất của nó là phát điện. Hơi nước từ lò phản ứng được dẫn trực tiếp vào máy phát, biến mọi hệ thống trên tàu thành thiết bị điện chạy hoàn toàn. Tổng công suất điện năng của lớp Ford gấp tới 3 lần lớp Nimitz. Do đó, nếu muốn quay lại dùng máy phóng hơi nước, người ta sẽ phải thiết kế lại toàn bộ khu vực lò phản ứng hạt nhân và điều chỉnh lại toàn bộ cấu trúc hệ thống động lực. Khối lượng công việc này tương đương với việc phải thiết kế lại nửa con tàu, chứ không đơn giản là thay vài cái đường ray trên mặt boong. Vì lẽ đó, Hải quân Mỹ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc kiên trì hiệu chỉnh và đặt trọn kỳ vọng vào tàu Kennedy. Ngoài hệ thống phóng điện tử ra, hệ thống chặn hạ cánh tiền tiến AAG và thang nâng vũ khí tiền tiến AWE thực tế cũng rơi vào tình cảnh tương tự. Vấn đề của hệ thống chặn hạ cánh AAG thậm chí còn nghiêm trọng hơn. Mục tiêu thiết kế của nó là đạt tỷ lệ 16.500 lần hạ cánh mới xảy ra một sự cố, nhưng dữ liệu trên tàu Ford vẫn chỉ duy trì ở mức trung bình, cứ hơn 400 lần hạ cánh lại gặp lỗi một lần, một khoảng cách quá xa so với mục tiêu ban đầu. Chính vì vậy, một phần lớn nguyên nhân khiến tàu Kennedy bị chậm trễ bàn giao giai đoạn sau là do quá trình hiệu chỉnh hệ thống chặn này. Hệ thống phần cứng được lắp đặt trên tàu Kennedy là phiên bản đã được cải tiến, bao gồm cả việc thiết kế lại các bộ phận then chốt như tua bin nước, water brake. Đồng thời, phần mềm và công tác đào tạo nhân lực cũng được tối ưu hóa một cách bài bản. Liệu hệ thống AAG này có đáp ứng được kỳ vọng của quân đội Mỹ hay không? Có thể nói tất cả đều trông chờ vào màn thể hiện của tàu Kennedy sau khi biên chế. Sau khi nói xong về hai vị đại hộ pháp là hệ thống phóng và chặn, chúng ta vẫn còn một hệ thống nữa là thang nâng vũ khí tiền tiến AWE. Mặc dù giai đoạn đầu hệ thống này cũng khá bết bát, nhưng so với hai người anh lớn kể trên thì nó đã tỏ ra biết điều và tiến bộ hơn đáng kể. Trên các tàu lớp Ford có tổng cộng 11 hệ thống thang nâng vũ khí tiên tiến AWE sử dụng động cơ điện từ tuyến tính, có khả năng vận chuyển thần tốc các khối đạn dược nặng 1 tấn lên mặt boong. Yêu cầu thiết kế đặt ra là tỷ lệ khả dụng tác chiến của hệ thống này phải đạt tới 99,7%, nghĩa là hầu như không được phép xảy ra bất kỳ sự cố nào làm gián đoạn nhiệm vụ. Tuy nhiên, vào thời điểm tàu Ford biên chế năm 2017, không một chiếc thang nâng nào trong số 11 chiếc được bàn giao để sử dụng. May mắn thay, tiến độ khắc phục diễn ra khá nhanh. Năm 2019 có 5 chiếc đi vào hoạt động, năm 2020 đạt 8 chiếc, và đến cuối năm 2021, toàn bộ 11 thang nâng đã sẵn sàng vận hành. Trong đợt triển khai cuối năm 2022, cả 11 chiếc thang nâng đều hoạt động không lỗi lầm.
Kể từ đó đến nay, hệ thống này hầu như chưa từng gặp sự cố nào và chưa có bất kỳ sự kiện nào ghi nhận việc chậm trễ nạp đạn hay cất cánh của tiêm kích do lỗi thang nâng gây ra. Mặc dù hệ thống này vẫn chưa vận hành ở mức tối đa công suất, nhưng Hải quân Hoa Kỳ tin rằng thang nâng vũ khí tiên tiến đã thể hiện độ tin cậy cực cao và có triển vọng duy trì trạng thái tối ưu trong dài hạn. Vì vậy, chúng ta có thể dự đoán rằng khi tàu Kennedy biên chế, nó sẽ sở hữu một hệ thống thang nâng vũ khí hoàn chỉnh ngay từ đầu và không phải trải qua giai đoạn hiệu chỉnh dài đằng đẵng như người tiền nhiệm nữa. Tổng kết lại, trong lịch sử đóng tàu sân bay của quân đội Mỹ, chiếc đầu tiên của mỗi lớp thường đóng vai trò là nền tảng thử nghiệm cho các công nghệ, hệ thống và vũ khí mới. Sau khi chiếc đầu tiên đã giải mã hết các vấn đề kỹ thuật, những chiếc tiếp theo sẽ bước vào giai đoạn sản xuất ổn định và chín mùi. Tuy nhiên, đối với lớp Ford, mọi thứ có đôi chút khác biệt, do chiếc đầu tiên là tàu Ford đã tiến một bước quá dài về công nghệ, dẫn đến việc tàu Kennedy vẫn phải gánh vác một phần chức năng của một nguyên mẫu thử nghiệm cơ bản, ví dụ như việc kiểm chứng hệ thống phóng điện tử với tiêm kích F-35C. Hơn nữa, khi tàu Ford bộc lộ các lỗi kỹ thuật, tàu Kennedy đã đi vào giai đoạn cuối của quá trình thi công, nên không thể tối ưu hóa lại từ cấu trúc hạ tầng gốc. Những cải tiến trên tàu Kennedy chủ yếu tập trung vào việc lựa chọn linh kiện và tối ưu hóa phần mềm. Vì vậy, con tàu thực sự hấp thụ được trọn vẹn những bài học xương máu từ tàu Ford chính là chiếc thứ 3, CVN-80 Enterprise. Hải quân Hoa Kỳ cho biết tàu Enterprise đã được tích hợp một khối lượng lớn các phản hồi kinh nghiệm từ tàu Ford ngay từ giai đoạn thiết kế sơ bộ và đóng các phân đoạn mô-đun. Có lẽ chỉ khi con tàu này chính thức biên chế, nó mới hoàn toàn đáp ứng được ý đồ thiết kế ban đầu của lớp Ford và phô diễn toàn bộ sức mạnh tác chiến của dòng tàu sân bay này. Một kết quả xứng đáng với cái tên Enterprise đầy huyền thoại. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Đừng quên nhấn bộ 3, like, share, follow để ủng hộ kênh. Các bạn muốn tìm hiểu thêm về vũ khí nào khác, hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại các bạn.